bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Và hôm nay mình sẽ nâng cấp con mô hình tỉnh Hino 700 này từ như thế này thành thế này. Và cũng có nhiều bạn hỏi là học cái gì để có thể làm được những cái này. Thì trước đây mình học cơ điện tử và mình đã có nền tảng về lập trình cơ khí và điện tử, nhưng không phải học qua trường lớp là có thể làm được đâu. Nhiều thứ các bạn cần phải tự học và phải thử nghiệm, từ đó các bạn sẽ có kinh nghiệm. Và mỗi con xe nó sẽ có những linh kiện khác nhau, và mình thường tìm mua những linh kiện đó trên các sàn thương mại điện tử. Nhưng cái khó ở chỗ là các sàn thương mại điện tử này không có tư liệu cũng như là bản vẽ kỹ thuật về những cái linh kiện họ bán. Sau này thì mình biết đến JLC MC thì mình thường mua và tìm kiếm linh kiện ở trên này, do là nó đầy đủ tất cả các chủng loại, đặc biệt là giá thành mình thấy rẻ. Những cái linh kiện này thì mình sẽ thường hay sử dụng và tìm kiếm mua, đó là mấy cái con ốc và đai ốc này. Mình sẽ mua ốc cho các bạn xem. Thì trong phần ốc các bạn sẽ có được 9 phân loại ốc và kiểu ốc nha. Cái này là cái thường xuyên mình mua nhất này. Rồi trong cái phần này các bạn có thể thấy được giá bán này. Bên này các bạn sẽ có những cái thông số. Ví dụ như là mình thường mua là ốc 304 này, inox 304 nó không có bị rỉ sét và nó bền nữa. Thứ hai là mình xem cái độ dài của nó, và mình thường mua là loại dài 10 ly này. Về phân loại đường kính thì chúng ta sẽ có là 3, 4, 5, 6, thì mình thường sử dụng 3 ly là nhiều. Ở đây thì nó sẽ ra cho các bạn được cái giá bán này là 0.0108 đô cho một con. Mình sẽ mua 100 con thì nó tầm khoảng 25.000 cho 100 con, mỗi con là 250 đồng ấy. Giá rất rẻ luôn các bạn. Ở trên JLC MC này nó có đầy đủ bản vẽ luôn, không chỉ là con ốc thôi nha, tất cả các cái linh kiện khác đều có bản vẽ kỹ thuật. Còn nữa các bạn, ở trên này có thêm cái module 3D nữa này. Đây anh em thấy ghê chưa? Đây là cái mô hình 3D khi mà các bạn mua ốc này về. Và hiện tại thì mình chưa thấy trang nào mà họ làm tỉ mỉ và chi tiết như thế này cho mấy anh em kỹ thuật cả. Rồi, sau khi xong các bạn sẽ bấm vào Add to Cart này. Rồi nó sẽ thêm vào cái giỏ hàng các bạn trên này này. Sau các bạn bấm vào giỏ hàng. Rồi trong giỏ hàng thì các bạn sẽ tích vào các bạn cần mua này. Các bạn có thể thanh toán bằng Visa, thì hiện tại các thẻ ngân hàng đều có Visa hết rồi nha. Rồi Apple Pay thì thanh toán mình nhớ không lầm thì sẽ liên kết với Shopee Pay. Thời gian giao hàng sẽ ra từ 5 cho đến 7 ngày, giống như các bạn mua hàng ở nước ngoài là thôi. Và mình có một phiếu giảm giá 19 đô cho bạn nào lần đầu mua trên JLC MC. Mình sẽ để nó trong phần mô tả video nha. Cái bước đầu thì mình hướng dẫn cho các bạn tháo toàn bộ linh kiện zin của xe ra thành từng bộ phận. Đây là bộ cầu trước và cầu giữa của xe tỷ lệ 1:16, mình sẽ tận dụng cái bộ này. Trước tiên thì mình sẽ tháo toàn bộ cái cầu bên trong này ra. Bộ cầu này thì ưu điểm là nó rẻ, và thứ hai là nó có hệ thống vi sai, bánh răng cũng to cho nên chịu lực sẽ khỏe hơn mấy cầu kia. Nguyên một bộ của nó thì có luôn giảm sóc. Mình sẽ tận dụng cái nhíp giảm sóc này cho cái bộ lái ở phía trước của xe luôn. Sau khi mà tháo xong thì mình đã làm ra một cái vỏ mới, ngắn hơn, gọn hơn và phù hợp với xe hơn nha.
Rồi, phần cầu sau và cầu giữa như thế là hoàn thiện rồi. Bây giờ thì mình sẽ chuyển sang phần bánh. Mình sử dụng máy tiện để đục cái lỗ này thành 3 ly. Các bạn cũng có thể dùng khoan, nhưng mà đặc biệt là nhớ khoan bàn cho nó vuông, để không là bánh xe này khi bạn khoan không khéo á, thì sau khi các bạn gắn vô á, bánh xe nó sẽ bị lắc nha, nó không đồng tâm, nó sẽ bị lắc. Rồi, như vậy là xong phần cầu sau và động cơ. Bây giờ thì mình sẽ làm đến phần lái ở phía trước nha.
Và lúc nào cũng vậy, sau khi mà độ xong á, thì lúc nào cái đầu nó cũng sẽ cao hơn cái đuôi. Và bây giờ mình sẽ thử xem là nó ok chưa. Bây giờ mình sẽ gắn cái đầu vô. Wow, cái đầu và cái đuôi chênh nhau chứ 0.16 độ thôi các bạn. Quá im, coi như là 0 độ đi. Bằng mặt rồi anh em ạ, quá ngon. Rồi, coi như là phần lái cũng đã xong. Bình thường pin thì mình sẽ giấu nó trong phần cabin của xe, nhưng lần này thì mình sẽ giấu nó trong cái phần thùng nhiên liệu luôn nha. Như vậy là mình đã hoàn thành gần như là 80% khối lượng của xe.
Bây giờ nó đã có thể chạy được và đánh lái được. Và mình sẽ chuyển qua bước tiếp theo, làm led cho xe. Sau khi mà lắp mấy con led lên xong á, thì mình sẽ đi dây. Và đây là phần dây, phải sử dụng keo nến để cố định lại. Ở phía sau thì mình cũng làm luôn cái phần xi nhan rồi. Rồi, như vậy là tổng thể xe đã hoàn thành. Bây giờ mình chỉ việc lắp ráp lại thôi nha. Sau khi mà đã xong phần đèn thì bây giờ mình sẽ tổng kết lại toàn bộ con xe Hino 700 này khi mình đã lên RC thì như thế nào. Thì đây là phần mặt dưới của nó, gồm có hai cái cầu giữa và cầu sau, động cơ. Mọi thứ được làm rất là gọn gàng luôn. Rồi, và đây phần đèn của xe, khi mà mình bóp ga thì cái đèn nó sẽ yếu đi. Khi mình buông ra thì cái đèn nó sáng lên, nó sẽ giả lập cho các bạn là xe đang phanh. Khi mà lùi thì nó sẽ có một cái đèn màu trắng. Rồi, khi mình đánh lái thì sẽ có đèn xi nhan. Tiếp theo có phần đầu đèn cho các bạn xem nha. Sẽ có đèn ở dưới này, đèn đá passing này, chớp. Rẽ trái rẽ phải đều có xi nhan hết nha. Thêm một cái nút set là chế độ ưu tiên, cái độ khẩn cấp. Ở trong phần cabin thì mình cũng có lắp đặt thêm một cái đèn, chúng ta cũng có thể điều khiển thông qua kênh 4. Rồi, như vậy là mình đã hoàn thiện xong việc nâng cấp con xe mô hình tĩnh Hino 700 này lên RC rồi. Và đây là những video thực tế khi nó chạy ở ngoài, nhìn rất là đẹp luôn. Và nếu bạn nào thấy video này hay thì nhớ like, share và subscribe mình nha. Và đây là những video tiếp theo các bạn có thể xem trên kênh của mình. Mình còn rất là nhiều video độ về những chiếc này nữa. Nếu bạn nào chưa xem thì nhớ đăng ký nha. Còn đây là video tiếp theo. Ok, tạm biệt các bạn.